kênh YouTube Cuba Quốc đảo xinh tươi. Xin chào các bạn. Hôm nay chúng tôi mời các bạn cùng trở lại những năm 1960 để tìm hiểu câu chuyện người đồng chí, người anh em Cuba đã giúp Việt Nam những gì trong những năm kháng chiến chống đế quốc Mỹ xâm lược và trong thời gian tái thiết đất nước sau chiến tranh. Năm 1964, khi cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước của nhân dân Việt Nam bước vào giai đoạn ác liệt, nhận lời mời của Chủ tịch Cuba Fidel Castro, anh hùng núp sang thăm Cuba. Kết thúc chuyến thăm, khi chia tay, đồng chí Fidel Castro đã gửi lời đến Bác Hồ rằng trong cuộc chiến đấu mới này, Việt Nam cần gì đã có Cuba bên cạnh. Ngay sau đó, rất nhiều bác sĩ, nhân viên y tế đã đi nửa vòng trái đất sang hỗ trợ Việt Nam. Bất chấp sự phong tỏa bằng bom, mìn, ngư lôi của Mỹ, các tàu Cuba vẫn cập cảng Hải Phòng, vận chuyển hàng cứu trợ của nhân dân Cuba, giúp nhân dân Việt Nam kháng chiến và kiến quốc. Đồng thời, Cuba cử chuyên gia về cầu đường sang tham gia cùng bộ đội Trường Sơn mở rộng đường mòn Hồ Chí Minh, giúp đào tạo hơn 1.000 sinh viên Việt Nam ở trình độ đại học và cao học. Cuba là nước đầu tiên công nhận Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam Việt Nam và mời đặt cơ quan đại diện thường trú của mặt trận tại thủ đô La Habana. Nhà nước Cuba cử đại sứ bên cạnh chính phủ cách mạng lâm thời Cộng hòa miền Nam Việt Nam tại vùng giải phóng miền Nam Việt Nam. Cuba cũng là nước đầu tiên thành lập Ủy ban Cuba đoàn kết với miền Nam Việt Nam ngày 23 tháng 9 năm 1963, do nữ anh hùng Moncada Menba Hernández sáng lập, một hành động thể hiện sự ủng hộ tuyệt đối ở mặt trận quốc tế. Bên cạnh đó hàng năm Cuba giúp Việt Nam 3 vạn tấn đường, lấy tiền để gửi cho Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam Việt Nam. Ngày 2 tháng Giêng năm 1966, giữa lúc nhân dân Việt Nam đang bước sang giai đoạn cam go nhất trong cuộc đối đầu với đế quốc Mỹ, và chưa hầu khi họ ồ ạt đưa quân vào miền Nam Việt Nam trong lễ meeting với hơn 1 triệu người Cuba, cùng khách mời các nước đến từ ba châu, Á, Phi, Mỹ Latin, Chủ tịch Cuba Fidel Castro tuyên bố, vì Việt Nam, Cuba sẵn sàng hiến dâng cả máu của mình. Và sau đó, đã có hàng nghìn thanh niên Cuba viết đơn tình nguyện đến Việt Nam để sát cánh cùng nhân dân Việt Nam chiến đấu giành độc lập, tự do. Khi nhận được tin Chủ tịch Hồ Chí Minh qua đời ngày 2 tháng 9 năm 1969, Cuba và nhiều nước trên thế giới, có những nước không thuộc chế độ xã hội chủ nghĩa đã tổ chức quốc tang 7 ngày. Trong điện chia buồn của Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Cuba và Chính phủ Cách mạng Cuba viết ngày 4 tháng 9 năm 1969 tại La Habana, Fidel Castro đã viết, cuộc đời của đồng chí Hồ Chí Minh là một tấm gương sáng ngời những phẩm chất cách mạng và nhân đạo cao cả nhất. Hiếm có một nhà lãnh đạo nào, trong những giờ phút thử thách lại tỏ ra sáng suốt, bình tĩnh, gan dạ, quên mình, cương nghị và dũng cảm một cách phi thường như vậy. Chưa bao giờ trên một mảnh đất hẹp như vậy, trong một thời gian ngắn ngủi như vậy, lại diễn ra một cuộc chiến đấu có tính chất quyết định, vì loài người như là cuộc chiến đấu mà đồng chí Hồ Chí Minh tiến hành chống đế quốc Mỹ và tay sai của chúng ở Việt Nam. Năm 1973, Chủ tịch Cuba Fidel Castro sang thăm Việt Nam. Phát biểu tại Hà Nội vào ngày 12 tháng 9 năm 1973, ông nhấn mạnh Việt Nam đã nêu cho tất cả các dân tộc bị áp bức, bóc lột trên thế giới một bài học bất hủ. Không có một phong trào giải phóng dân tộc nào, không một dân tộc nào đã từng đấu tranh để giành độc lập của mình mà đã phải tiến hành một cuộc đấu tranh lâu dài và anh hùng như nhân dân Việt Nam. Ngày 15 tháng 9 năm 1973, bất chấp sự nguy hiểm, Fidel Castro đã vượt qua sông Bến Hải đến tận khu giải phóng Quảng Trị. Một lần nữa, ông đã nhấn mạnh rằng Cuba ở ngay bên cạnh Mỹ, nhưng đã làm cách mạng thắng Mỹ và Việt Nam cũng thế, nhất định sẽ thắng. Máu của Cuba sẵn sàng đổ cho nhân dân Việt Nam. Cũng trong lần đó, Cuba đã tặng Việt Nam 5 công trình kinh tế xã hội vào loại tầm cỡ lúc bấy giờ, với tổng trị giá khoảng 80 triệu đô la Mỹ, gồm một là khách sạn Thắng Lợi ở Hà Nội, trên đường Yên Phụ, Hồ Tây. Thứ hai, nông trường bò sữa Mộc Châu với 1.200 con bò thụ thai ở Cuba và đẻ ở Việt Nam. Thời điểm đó trẻ em Cuba được uống sữa miễn phí hàng ngày, còn trẻ em Việt Nam không có sữa uống vì các công trình kinh tế, xã hội bị Mỹ ném bom phá hủy. Thứ ba, nông trường gà ở Lương Mỹ Hòa Bình sau thành nơi cung cấp gà giống cho cả miền Bắc. Thứ tư, bệnh viện Cuba 500 giường ở Đồng Hới Quảng Bình. Nhờ bệnh viện này mà hàng trăm nghìn người đã được chăm sóc y tế, được cứu sống. Thứ năm, Cuba giúp Việt Nam bắt cầu treo bến tắc qua thượng nguồn sông Bến Hải vào nghĩa trang liệt sĩ Trường Sơn, trên đường Hồ Chí Minh nhánh Đông và rải nhiều đoạn này trước khi giải phóng miền Nam. Năm 2005 lũ lớn cuốn trôi cầu. Ta phải phục chế lại để giữ kỷ niệm của nước bạn. Chính phủ Cuba ngoài viện trợ lương thực y tế,
còn quyết định chi hơn 6 triệu đô la Mỹ để mua các trang thiết bị hiện đại từ Nhật Bản, rồi chuyển sang Việt Nam và cử một số sĩ quan, chuyên gia sang Việt Nam để tu sửa, xây dựng cầu đường. Việt Nam hòa bình, Chủ tịch Fidel Castro quay trở lại thăm Việt Nam và nói, ngày nay, trong hòa bình, Cuba sẵn sàng đổ mồ hôi để xây dựng lại Việt Nam 10 lần to đẹp hơn như Chủ tịch Hồ Chí Minh hằng mong muốn. Năm 1977, Cuba vận động tất cả các nước Mỹ Latin bỏ phiếu ủng hộ Việt Nam gia nhập Liên Hiệp Quốc. Năm 1979, khi Trung Quốc tấn công biên giới phía Bắc Việt Nam, Fidel Castro lại một lần nữa nhấn mạnh, vì Việt Nam, Cuba sẵn sàng hiến dâng cả máu của mình. Ông ra lệnh cho quân đội sẵn sàng đến trợ giúp Việt Nam. Những năm 1980, Mỹ cấm vận, trừng phạt kinh tế, dùng nhiều thủ đoạn để cắt đứt mọi quan hệ ngoại giao của Việt Nam với thế giới. Cuba vẫn luôn luôn viện trợ Việt Nam về mọi mặt, mặc dù thời điểm ấy và đến hôm nay, Cuba vẫn gặp muôn vàn khó khăn vì bị đế quốc Mỹ cấm vận. Những năm 1980, 1990, Việt Nam trong tình trạng khan hiếm vaccine. Giá vaccine thời ấy mua của thế giới rất đắt đỏ. Trẻ sơ sinh có tỷ lệ tử vong tăng cao. Cuba đã viện trợ rất nhiều vaccine cho Việt Nam, đồng thời đào tạo nhiều y bác sĩ cho Việt Nam. Thế hệ 8X và 9X của Việt Nam, cao lớn và khỏe mạnh như hiện nay, đều nhận những mũi vaccine từ Cuba. Người xưa nói hoạn nạn mới biết ai là bạn. Trong những năm tháng Việt Nam khó khăn vất vả nhất, thì Cuba luôn bên cạnh. Ở nơi đó, cách nửa vòng trái đất, Cuba vẫn luôn hướng về Việt Nam với sự ủng hộ tuyệt đối. Còn gì cao quý hơn, còn gì tuyệt vời hơn, và còn gì có thể thay thế được tất cả những điều ấy? Không có người bạn nào chân thành với Việt Nam như Cuba. Video có sử dụng tài liệu của báo Nhân dân, Thông tấn xã Việt Nam, báo Quân đội Nhân dân, báo Sài Gòn Giải phóng, báo Tuổi Trẻ, báo Phụ nữ Thành phố Hồ Chí Minh. Chúng tôi chân thành cảm ơn quý cơ quan báo chí đã hỗ trợ chúng tôi thực hiện video này. Ban biên tập kênh YouTube Cuba Quốc đảo xinh tươi, Hội hữu nghị Việt Nam Cuba Thành phố Hồ Chí Minh. Cảm ơn các bạn đã theo dõi kênh YouTube Cuba Quốc đảo xinh tươi. Nếu các bạn thấy hữu ích, hãy bấm nút like và đăng ký để theo dõi các video tiếp theo.